Trung Quốc nói Đài Loan diễn tập chống vũ khí sinh học là nịnh bợ Mỹ. Ổ dịch Phúc Kiến lây lan nhanh, báo Trung Quốc kêu gọi không sợ hãi. Nghiên cứu Trung Quốc và Đông Nam Á có nguy cơ bùng phát dịch virus corona mới. Phe Cộng hòa chỉ trích ai đã tắt tiếng ông Biden. Thủ tướng Haiti bị nghi tham gia vào vụ ám sát tổng thống. Máy bay rơi xuống phát nổ, cả gia đình nhà tài phiệt tử nạn. Ai Cập hoàn tất đại trùng tu lăng tẩm bí ẩn 4.700 năm tuổi của Pharaoh. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Thời báo Hoàn Cầu của chính phủ Trung Quốc mới đây chỉ trích Đài Loan diễn tập chống lại vũ khí sinh học trong cuộc tập trận quy mô lớn Hán Quan lần thứ 37, bắt đầu từ 13 đến 17 tháng 9. Hãng tin Nhật Nikkei Asia hôm qua cũng nói, Đài Loan diễn tập toàn diện chống lại sự xâm chiếm của Trung Quốc với sự tham gia của mọi quân chủng, bao gồm chuẩn bị biện pháp ứng phó với vũ khí sinh học và hóa học. Hoàn Cầu cho rằng những bình luận nói trên chỉ nhằm bôi nhọ chính phủ và quân đội Trung Quốc PLA, bởi vì không có lý do gì để PLA sử dụng vũ khí sinh học trong những ngày đổ bộ sáp nhập hòn đảo. Vũ khí thông thường của Trung Quốc đã đủ sức làm tê liệt mọi sự phản kháng của thế lực ly khai Đài Loan trong thời gian ngắn, theo Hoàn Cầu trích lời một bình luận viên quân sự giấu tên. Chuyên gia nói thêm, PLA sẽ chỉ tấn công vào thế lực ly khai và thế lực nước ngoài can thiệp vào vấn đề eo biển. PLA không muốn làm tổn hại dân thường, vì vậy sẽ không sử dụng biện pháp có tác dụng phụ nguy hại và cực kỳ khó kiểm soát như vũ khí sinh học. Mặt khác, Hoàn Cầu trích lời trang tin tức Đài Loan udn.com cho biết, chính quyền bà Thái Anh Văn tiến hành diễn tập phòng vệ sinh học trong bối cảnh Mỹ nghi ngờ virus corona rò rỉ từ phòng thí nghiệm ở Vũ Hán. Tờ báo Trung Quốc cho rằng chính quyền bà Thái đang muốn nịnh bợ mù quáng Mỹ khi ủng hộ cho giả thiết này. Hoàn Cầu nói thêm, nếu Đài Loan vẫn muốn diễn tập chống vũ khí sinh học, họ cầu đổi mục tiêu sang Mỹ và Nhật Bản, vì quân đội hai quốc gia này mới có lịch sử triển khai những loại vũ khí nguy hiểm đó. Kết bài, Hoàn Cầu khẳng định, cuộc tập trận Hán Quan chỉ là màn trình diễn chính trị của thế lực ly khai để tự vỗ về chính mình và cầu xin sự giúp đỡ từ nước phương Tây. Còn trên thực tế, Đài Loan không hề có đủ sức mạnh quân sự đối đầu với PLA. Trong khi đó, báo Nikkei Asia lại cho rằng đúng là Đài Loan có tiềm lực quân sự thua thiệt rất lớn so với Trung Quốc. Tuy nhiên, họ đang ứng phó phù hợp bằng chiến lược phòng thủ phi đối xứng, nghĩa là tập trung bảo vệ hòn đảo chính, cố gắng cầm chân Bắc Kinh từ khoảng cách càng xa càng tốt, kéo dài thời gian chờ đợi Mỹ và các đồng minh can thiệp. Để phục vụ chiến lược này, lãnh đạo Thái Anh Văn nhấn mạnh cần phải tập trung vào hệ thống tên lửa tầm xa. Ổ dịch COVID-19 ở tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc tiếp tục ghi nhận ca nhiễm mới. Cụ thể là 51 ca báo cáo vào ngày hôm qua 14 tháng 9, nâng tổng số ca nhiễm trong ổ dịch này lên 186 trường hợp trong vòng một tuần. Tất cả đều mắc biến chủng Delta. Thành phố Phú Điền, nơi phát hiện ca nhiễm đầu tiên, ghi nhận thêm 33 ca nhiễm mới vào hôm qua. Cư dân được yêu cầu không rời khỏi thành phố và giới chức đang xét nghiệm toàn bộ dân số 3 triệu người. Thành phố du lịch Hạ Môn với dân số 5,6 triệu người cũng đã phát hiện 12 ca nhiễm mới, cùng với một ca dương tính không có triệu chứng. Ngoài ra, thành phố Tuyền Châu cũng ghi nhận 5 ca mới. Ổ dịch tỉnh Phúc Kiến vẫn lây lan trong khi sắp tới đợt cao điểm di chuyển vào Tết Trung Thu và tuần lễ vàng, mừng ngày Quốc khánh Trung Quốc 1 tháng 10. Trước đó, đợt bùng phát dịch vào cuối tháng 7 đến tháng 8 đã làm gián đoạn di chuyển, gây thiệt hại lớn cho ngành du lịch, nhà hàng, khách sạn và giao thông. Tờ Thời báo Hoàn Cầu mới đây kêu gọi rằng một đất nước hùng cường như Trung Quốc không thể sợ hãi trước một ổ dịch cục bộ ở Phúc Kiến. Tờ báo khẳng định quan chức địa phương không nên ban bố các quy định ở nhà dịp nghỉ lễ. Hoàn Cầu cho rằng chúng ta cần phải tiếp tục và cải thiện giải pháp chống dịch không ca nhiễm, tức là xét nghiệm nhanh trên diện rộng để quét sạch F0 ra khỏi cộng đồng. Tuy nhiên, một số chuyên gia y tế đang nghi ngờ chính sách dập dịch không ca nhiễm của Trung Quốc do biến chủng Delta truyền nhiễm nhanh hơn, khó chặn đứng chuỗi lây lan hơn so với chủng gốc. Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm 14 tháng 9 cho biết đang tự cách ly sau nhiều quan chức xung quanh nhiễm COVID-19, bao gồm một người tiếp xúc gần với ông Putin trong nhiều ngày qua. Tổng thống Putin đã tiêm 2 liều vaccine Sputnik V, khẳng định sức khỏe của ông hoàn toàn ổn định và không bị nhiễm bệnh. Đây là một cuộc thử nghiệm tự nhiên. Hãy xem Sputnik V hiệu quả như thế nào. Tôi có mức độ kháng thể rất cao. Hãy xem điều đó có tác dụng ra sao trên thực tế.
Tôi hy vọng mọi chuyện sẽ diễn ra đúng như mong đợi, ông Putin bày tỏ. Nhà lãnh đạo Nga cho biết việc tự cách ly khiến ông phải hủy bỏ chuyến thăm Tajikistan vào tuần này để đối thoại về an ninh khu vực, tập trung vào vấn đề Afghanistan. Dù vậy, ông Putin sẽ tham gia hội nghị trực tuyến. COVID-19 không phải là đại dịch đầu tiên do virus corona truyền từ động vật sang người và chắc chắn cũng không phải là dịch bệnh cuối cùng. Theo một nghiên cứu mới đây, mỗi năm có hàng trăm ngàn người ở Trung Quốc và Đông Nam Á dường như đã nhiễm virus corona từ động vật, tương tự như virus SARS-CoV-2. Cụ thể, các nhà khoa học từ tổ chức phi chính phủ Mỹ EcoHealth Alliance và trường E. Duke NUS của Singapore công bố trong một nghiên cứu vào hôm 9 tháng 9 cho biết, trung bình mỗi năm có khoảng 400.000 ca nhiễm các chủng virus corona khác nhau. Hầu hết không được phát hiện vì không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ và không lây lan trong cộng đồng. Dù vậy, tình trạng lây nhiễm này có thể tạo điều kiện cho virus tiến hóa và làm bùng phát dịch như COVID-19. Để hiểu rõ quá trình này diễn ra như thế nào, chúng ta cần phải biết được nguồn gốc khởi phát của COVID-19. Thế nhưng, đây vẫn là một bí ẩn của toàn nhân loại. Tuy nhiên, một số giả thuyết cho rằng virus có thể bị rò rỉ từ phòng thí nghiệm Vũ Hán, nơi nghiên cứu nhiều mầm bệnh. Một nghiên cứu được hỗ trợ bởi Viện Quốc gia Mỹ về bệnh truyền nhiễm và dị ứng cho rằng virus corona bao gồm SARS-CoV-2 thường truyền từ dơi sang người. Vì vậy, những ai sống ở gần hang dơi hoặc thường xuyên tiếp xúc với dơi trở nên dễ tổn thương trước virus. Có gần 20 loài dơi khác nhau mang mầm bệnh truyền nhiễm virus corona sống ở châu Á, cụ thể là khu vực miền Nam Trung Quốc và nhiều vùng Myanmar, Lào và Việt Nam, Indonesia. Ông Peter Daszak và các đồng nghiệp trong tổ chức EcoHealth Alliance đã sử dụng các mô hình về sự phân bổ số lượng dơi cùng với dữ liệu về dịch tễ và sinh thái để ước tính nguy cơ lây nhiễm virus corona. Đây là một nỗ lực để đánh giá nguy cơ mang tính hệ thống về virus truyền nhiễm truyền từ động vật hoang dã sang người. Từ đó đề ra một chiến lược để xác định ở các khu vực địa lý đáng quan tâm, cần được ưu tiên giám sát sự tiếp xúc của con người với gia súc, gia cầm và động vật hoang dã. Tại châu Á, khoảng 478 triệu người cư trú tại khu vực có các loại dơi sinh sống, chủ yếu ở Lào, Campuchia, Thái Lan, Việt Nam, Nepal, Bhutan, Malaysia, Myanmar và miền Đông Nam Trung Quốc và các đảo phía Tây Indonesia. Thượng nghị sĩ Cộng hòa Jim Risch vào hôm thứ Ba 14 tháng 9 đã hỏi dồn Ngoại trưởng Antony Blinken về ai ở Nhà Trắng có khả năng đã tắt microphone của Tổng thống Joe Biden để ngăn cản ông phát biểu khác với kịch bản chuẩn bị trước. Thượng nghị sĩ Risch tuyên bố, có nhiều báo cáo nói rằng một người nào đó có thể nhấn nút để tắt âm thanh, ngăn cản Tổng thống tiếp tục phát biểu. Ai đã làm như vậy? Ngoại trưởng Blinken đáp, không hề có người như vậy, Tổng thống tự mình phát biểu. Tuy nhiên, Thượng nghị sĩ Cộng hòa vẫn tiếp tục hỏi dồn, có phải ông đang nói trước ủy ban này rằng sự việc như vậy chưa từng diễn ra, rằng không ai ở Nhà Trắng và ấn nút giữa chừng để ngăn Tổng thống tiếp tục bài nói chuyện? Chính xác, ông Biden đáp, Thượng nghị sĩ, tôi có thể nói rằng dựa trên 20 năm kinh nghiệm của tôi khi làm việc với Tổng thống, nếu ai cố gắng ngăn cản ông ấy nói những gì ông ấy muốn, thì người đó sẽ sớm bị sa thải. Hiện mạng xã hội Twitter ở Mỹ đang chia sẻ rầm rộ video ông Biden đang phát biểu dang dở về thảm họa cháy rừng, thì âm thanh bị đứt quãng khó hiểu vào hôm 13 tháng 9. Trong khi đó, hôm qua, Ngoại trưởng Blinken đã ra điều trần trước Ủy ban Đối ngoại Thượng viện về việc Mỹ rút quân khỏi Afghanistan. Hàng ngàn cư dân thành phố Kandahar, miền nam Afghanistan đã xuống đường biểu tình vào hôm thứ Ba 14 tháng 9 để chống lại Taliban. Theo một số nguồn tin địa phương, khoảng 3.000 gia đình đã bị yêu cầu rời khỏi khu vực sinh sống của họ, vốn là căn cứ quân sự cũ. Điều này làm bùng phát làn sóng biểu tình tức giận. Một số gia đình, chủ yếu là cựu quân nhân, chỉ được cho 3 ngày để dọn đi nơi khác, trong khi đó Taliban vẫn chưa có bình luận về sự việc. Công tố viên Bedford Glow của Haiti đã yêu cầu tòa án điều tra về việc Thủ tướng Ariel Henry có thể là nghi phạm tham gia vào vụ sát hại Tổng thống Jovenel Moïse. Theo đó, công tố viên đề nghị tòa không cho phép Thủ tướng rời khỏi đất nước để phục vụ điều tra. Công tố viên cho biết các đoạn ghi âm điện thoại cho thấy Thủ tướng Henry đã 2 lần liên lạc với các nghi phạm chính trong vụ ám sát Tổng thống vào đêm 7 tháng 7. Nghi phạm nói trên là một cựu quan chức Bộ Tư pháp Haiti đã bỏ trốn và Thủ tướng Henry công khai bảo vệ người này. Trong một diễn biến khác, Văn phòng Bảo vệ Công dân Haiti vào thứ Bảy đã kêu gọi Thủ tướng Henry từ chức và ông ấy phải bị điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật. Ông Henry viết trên Twitter rằng sẽ không bị phân tâm khỏi vai trò điều hành đất nước sau những lùm xùm gần đây. Tổng thống Moïse bị nhóm sát thủ xông vào dinh thự và bắn tử vong,
Đến nay, cuộc điều tra gặp nhiều trở ngại. Cùng lúc đó, đất nước Haiti càng rơi vào hỗn loạn nghiêm trọng. Khủng hoảng chính trị, bất ổn an ninh, bão lũ, động đất và dịch bệnh khiến cho Haiti trở nên nghèo đói cùng cực. Đây là nước nghèo nhất châu Mỹ. 7 người thiệt mạng khi một máy bay hạng nhẹ rơi xuống thị trấn Piracicaba của Brazil vào hôm 14 tháng 9. Giới chức địa phương báo cáo, các nạn nhân bao gồm 2 phi công, nhà tài phiệt Melo Filho, nhà tài phiệt Melo Filho cùng vợ và 3 người con của họ. Máy bay gặp nạn chỉ 15 giây sau khi cất cánh, rơi xuống một khu rừng, phát nổ và bốc cháy. Nguyên nhân tai nạn đang được điều tra. Ông Melo Filho là một cổ đông của Cosan, một trong những tập đoàn sản xuất nhiên liệu sinh học lớn nhất Brazil. 2 vụ nổ liên tiếp ở kho chứa nhiên liệu tại Camargo, Bolivia vào hôm 13 tháng 9 khiến ít nhất 12 người bị thương. Nhiều mảnh vỡ văng trúng khu dân cư. Các quan chức báo cáo vụ nổ đầu tiên từ một xi lanh khí đốt gây ra vụ nổ tiếp theo tại bồn chứa dầu diesel. Sau 5 giờ bốc cháy dữ dội, vụ cháy nổ đã được kiểm soát. Những người bị thương nhanh chóng được đưa vào bệnh viện điều trị. Mưa lớn đã gây ra lũ lụt kinh hoàng tại bang Gujarat, miền Tây Ấn Độ, với nhiều khu dân cư và đường xá chìm trong biển nước. Mưa bắt đầu trút xuống nặng hạt từ hôm 12 tháng 9. Hiện ít nhất có 3 người tử vong vào hôm 13 tháng 9 dưới đợt mưa lũ. Hàng ngàn người dân ở vùng trũng đã phải di dời khẩn cấp. Cơ quan khí tượng dự báo mưa lớn sẽ còn kéo dài trong vài ngày tới. Mùa mưa hàng năm vốn giúp ích 2/3 người làm nông trong tổng dân số 1,3 tỷ người Ấn Độ. Tuy nhiên, mưa quá lớn sẽ gây ra lũ lụt, sạt lở, dịch bệnh sau mùa lũ, đang xuất hiện ngày càng nhiều do biến đổi khí hậu. Mưa lớn trút xuống hai bang Texas và Louisiana vào hôm 14 tháng 9 khi siêu bão Nicholas đổ bộ và sau đó suy yếu. Cơn bão vẫn đe dọa và gây lũ lụt diện rộng và mất điện ở khắp vùng duyên hải vịnh Mexico của Mỹ. Các video trên mạng xã hội cho thấy vùng ven biển thành phố Galveston bị ngập nước và hàng cây cỏ nghiêng ngã trong gió lớn. Nicholas là cơn bão mạnh thứ 2 đe dọa khu vực chỉ trong vòng 3 tuần sau khi siêu bão Ida tàn phá Louisiana hồi tháng 8, khiến hàng chục người thiệt mạng, khắp nơi ngập úng và mất điện suốt thời gian dài. Dù bão Nicholas suy yếu đáng kể vào thứ Tư 15 tháng 9, theo giờ địa phương, nhưng nó vẫn có thể gây ra lũ quét nguy hiểm ở vùng thâm Nam trong vài ngày tới. Cháy rừng bùng phát suốt cả tuần đã gây ra thiệt hại lớn cho khu nghỉ dưỡng Costel del Sol ở miền Nam Tây Ban Nha, nhưng cuối cùng, nhờ có mưa và lính cứu hỏa chiến đấu không ngừng nghỉ, đám cháy đã được kiểm soát từ sáng sớm ngày 14 tháng 9. Vụ hỏa hoạn bắt đầu từ thứ Tư tuần trước và thiêu đốt gần 9.700 hectare rừng. Đại diện đội cứu hỏa mới đây cho biết, trận mưa kéo dài nhiều giờ chính là đồng minh tốt nhất cho chúng ta để kiểm soát cháy rừng, bên cạnh sự đóng góp đáng kính trọng của các nhân viên cứu hỏa. Khoảng 1.000 lính cứu hỏa cùng 50 máy bay đã tham gia dập lửa trong vụ cháy khó kiểm soát bậc nhất năm nay ở Tây Ban Nha. Do gió mạnh, đám cháy liên tục lan nhanh, đe dọa khu du lịch và khiến cho 2.000 người phải sơ tán. Phần lớn đã trở về nhà từ chiều thứ Hai. Một lính cứu hỏa hy sinh vào thứ Năm tuần trước khi chiến đấu với giặc lửa. Ngoài ra, giới chức địa phương cho biết nghi ngờ có người đốt rừng và đang tiến hành điều tra. Cảnh sát đã bắt giữ một người đàn ông ở sân bay Ega thuộc thủ đô Somalia khi ông này đang cố gắng chuyển lậu 200 con thằn lằn đến Ai Cập. Theo giới chức cho biết hôm 14 tháng 9, hành lý của nghi phạm chứa nhiều hộp nhựa đục lỗ dùng để nhốt thằn lằn. Hiện chưa rõ lý do cụ thể nghi phạm vận chuyển lậu, nhưng được biết mỗi con thằn lằn có giá bán lẻ khoảng 500 đô la. Somalia cấm xuất khẩu động vật hoang dã do lo ngại một số loài có thể bị tuyệt chủng, theo quan chức cảnh sát nước này nói với Reuters. Sau 15 năm trùng tu và cải tạo lăng tẩm của Pharaoh ở miền Nam Ai Cập, kim tự tháp nơi an nghỉ của vua Djoser đã được mở cửa trở lại lần đầu tiên vào hôm 14 tháng 9. Ngôi mộ này đã hiện diện 4.700 năm, là nơi chôn cất của Pharaoh Djoser, trị vì từ năm 2667 đến năm 2648 trước công nguyên. Một số nhà nghiên cứu nghĩ rằng kim tự tháp được xây dựng để chứa một số bộ phận nội tạng của vua Djoser. Cụ thể, Tổng thư ký Hội đồng Cổ vật ông Mostafa Waziri cho biết, vua Djoser có 2 lăng mộ, là khu lăng tẩm phía Nam và lăng tẩm hoàng gia. Một số người cho rằng lăng tẩm phía Nam là nơi chứa nội tạng của nhà vua. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15:30 hàng ngày trên kênh FPNC. Xin mời quý vị đón xem.